Ê mới đã phê nhưng mà con màu bơ phèm con phèm hơi tụi mui con nào chào phèm mà chồng chào phèm em đưa tụi mui khăn con nào cái đó mà mà slo sầm lo mà chui vô nhầm hết cơm xong là nhom miến nhưng phở chỉ muốn đánh ăn chỉ này chủ đấy ôi lăng ô khang mà tên ăn chỉ này bao giờ á cho mà test mẹp lại với nhom miến chỉ muốn đánh cái ai chúc mình nó tờ lái bình bó chia ná hai năng ồm và tóm tiết nhom miến chỉ muốn đánh đấy mà test tôm xó hai năng mà xay súp ru trên bờ tôm ta hỏi lời nắng chấp đan thôi chỉ muốn nhâm tặng ở cái này từ bờ lái nhâm chấp đam liền cho ăn chỉ này này áp sấn ôi anh chị này chụp dướng á, ô khăn mình tèn sắp sạch nó á. Tòm tiết nhâm chụp làm chật lá. Tòm tiếp nhâm cho ba hành lá.
nhâm chọc đam đã linh xâm xó từ một giờ mà ngồi ấy đưa về lắng chân tí toàn tiết nhâm đan để chỉ một nhâm tê tốt chỗ đã cho anh chị đi chụp chỗ âm bờ masala sốt cò só tắc rấy tầm tết nhâm chặt tắc chỗ bằng dương ăn ăn ô hai lần nếu nhâm chập đạm đã lại chỗ làm sao tôm rồi trên bờ tôm đi chỗ tầm tiết nhưng chập đam bong mà ốm chia ná nâng tầm bong chỗ ôi đạn chẳng tới sờ bao dương hơi tao chui mà muốn ấy xong rồi bao giờ ba chị anh hỏi tờ nhắm chỉ muốn nhâm từng ngọt này ôi lần từ nón khăn mình tên món á ôi slow bao giờ ngạ còn thực khê nhá lần từ nón khăn mình tên món á cái khăn mình tên Ồ con xong rồi cả ta sẽ nói video rồi nha, bye bye.